Đối mặt với kỳ chân dị bảo, liên minh tạm thời của đám lão quái Nguyên Anh chính thức tan vỡ, dẫn đến một màn huynh đệ tương tàn khốc liệt. Nam Lũng Hầu ra cơ lỡ phận, bị đồng bạn đánh lén trọng thương, buộc phải tung chiêu họa thủy đông dẫn, đẩy Hàn Lập vào vòng xoáy sinh tử. Chào mừng các vị đạo hữu đã quay trở lại với review 5 phút. Hôm nay, hãy cùng chúng mình chứng kiến khoảnh khắc Hàn Lập tung lôi đỉnh thủ đoạn, một kích diệt sát cường địch chấn động quần hùng trong tầm 175 phàm nhân tu tiên nhé. Ở cuối tập trước, ngay khi bước vào tầng 1 của lầu cát và nhìn thấy vô số bảo vật, không khí đột nhiên trầm lắng đến mức ngột ngạt. Quan sát một hồi, Nam Lũng Hầu đột nhiên lên tiếng phá vỡ sự im lặng. Chư vị đạo hữu, chúng ta hãy phân chia mấy món bảo vật ở tầng 1 này trước, sau đó hãy cùng nhau tiến lên tầng 2. Nói rồi, Nam Lũng Hầu gom 6 kiện cổ bảo và 10 kiện pháp bảo đặt lên giá gỗ. Giọng điệu bình tĩnh nhưng ánh mắt lại chứa đầy sự cảnh giác. Thứ mọi người khao khát tự nhiên là cổ bảo. Tuy nhiên, muốn lấy cổ bảo hay pháp bảo đều tùy thuộc vào tâm ý của chư vị. Xin Vương Thiền đạo hữu và Yến đạo hữu, hai người chỉ có thể lấy một phần. Nghe vậy, Thái phu nhân lên tiếng đáp. Lão thân tuổi tác đã cao, đâu còn nhiều thời gian để tế luyện pháp bảo, cho nên ta sẽ lấy một kiện cổ bảo. Các tu sĩ khác ngoài mặt không đổi sắc, nhưng trong lòng đều cười lạnh. Đúng lúc này, Phương Thiên Cổ bất ngờ dùng lời lẽ đầy ẩn ý, khiêu khích Nam Lũng Hầu và lão giả họ Vân. Nghe một lời này, Nam Lũng Hầu tức giận nói: Hừ, nơi này chẳng có gì đáng để ta cùng Vân đạo hữu phải tranh giành chọn trước cả. Thấy tình hình căng thẳng, Hàn Lập cũng khôn khéo giữ thái độ trung lập, hắn khiêm tốn lên tiếng: Tại hạ hiện tại chưa muốn sử dụng quyền lựa chọn này, hay là để lên đến tầng 2 hãy nói tiếp. Kết quả, đám người nhanh chóng chê chắc xong xuôi, Hàn Lập lấy được một kiện cổ bảo hình ống trúc cùng một số tài liệu đan dược. Đáng chú ý, chiếc bồ đoàn mà hắn để mắt tới lại bị Vân lão giả vứt bỏ, giúp hắn âm thầm thu lợi. Khi đoàn người bước lên tầng 2, mùi đàn hương nồng đậm lập tức xộc vào mũi, đập vào mắt họ là điện thờ một bức tượng yêu thần một sừng, ba đầu sáu tay, mặt mũi vô cùng dữ tợn. Trái tim Hàn Lập chợt dao động mạnh, bởi bức tượng này giống hệt hình ảnh trên Phạm Thành Chân Phiến của hắn. Tuy nhiên, sự chú ý của mọi người nhanh chóng đổ dồn về chiếc giường ngọc màu xanh đang tỏa ra hàn khí kinh người ở góc đối diện. Trên đầu giường đặt 3 chiếc hộp ngọc vô cùng bắt mắt. Lão giả họ Vân nhanh như cắt lao đến, tay định chụp lấy một hộp ngọc, nhưng Vương Thiên Cổ hét lớn: "Chậm đã!" Đồng thời bắn ra một đạo hắc mang ngăn cản. Lúc này, Vương Thiên Cổ mới lộ rõ bộ mặt thật, đã ung dung nói: "Vương mỗ không có ý hủy ước, bất quá những chiếc hộp ngọc này thần thức không thể nhìn thấu, chứng tỏ đồ vật bên trong 89 phần là trọng bảo. Hai vị đạo hữu muốn kiểm tra vật phẩm rồi mới quyết định lấy, chẳng phải là quá hời cho các vị sao?" Lão giả họ Vân và Nam Lũng Hầu lập tức phản bác, nhưng bất ngờ tất cả mọi người đều đứng về phía Vương Thiên Cổ. Đến lúc này, Nam Lũng Hầu mới nhận ra mình đã rơi vào bẫy. Ông cười khẩy nói: "Xem ra các ngươi đã sớm thông đồng với nhau, nhưng dọc đường đi các ngươi rõ ràng không có cơ hội kia mà." Thế cục lập tức phân chia rõ rệt, phe Vương Thiên Cổ, Vương Thiền, Yến Như Yên, Thái phu nhân, hán tử mặt đen và tu sĩ họ Vưu tạo thành thế lực áp đảo. Phe còn lại chỉ có Nam Lũng Hầu, lão giả họ Vân và một mình Hàn Lập trung lập khó đoán. Thấy vậy, Nam Lũng Hầu quay sang dò hỏi ý tứ của Hàn Lập. Hàn Lập thức thời lùi lại, hắn cười nhạt đáp: "Hàn mỗ nào dám có ý kiến, vô luận kết quả thảo luận của Vương đạo hữu cùng Nam Lũng huynh ra sao, tại hạ cũng tuyệt đối không phản đối." Tưởng chừng Hàn Lập đã đứng ngoài cuộc, lão giả họ Vân đột nhiên bước lên, thanh âm lớn giọng quát: "Nam Lũng huynh, cần gì phải nhiều lời với hắn? Mấy kẻ này thực sự tưởng rằng liên thủ lại là có thể ép chúng ta nhượng bộ sao?" Vừa dứt lời, lão há miệng, bạch quan chớp động như muốn phóng pháp bảo đánh kẻ thù. Nam Lũng Hầu thấy vậy vội can ngăn: "Vân huynh chậm đã, ta cùng..." Nhưng một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, lão giả họ Vân bất ngờ quay đầu, phun ra một chiếc ngân luân, đánh nát hộ thể kim quang của Nam Lũng Hầu, đập mạnh vào ngực lão khiến lồng ngực lõm sâu xuống. Nam Lũng Hầu thổ huyết, kinh hãi tột độ, lão vội vàng phóng ra tử kiếm màu vàng phản kích, nhưng lão giả họ Vân đã sớm bay sang phía Vương Thiên Cổ, rồi lạnh lùng nói: "Thanh tê giáp, quả nhiên người đã mặc bảo vật này lên người." Nam Lũng Hầu bi phẫn gầm lên: Tốt lắm, không ngờ tới ngay cả ngươi cũng bị bọn họ mua chuộc." Sau khi đánh lén thành công, Vương Thiên Cổ quay sang lôi kéo Hàn Lập liên thủ diệt khẩu Nam Lũng Hầu. Hàn Lập liếc nhìn cấm chế đã phong tỏa cầu thang, biết rõ dạ tâm của đối phương nên chỉ cười lạnh không đáp. Nam Lũng Hầu cũng không phải kẻ tầm thường, lão lập tức vung tay đoạt lấy cả 3 hộp ngọc trên giường, rồi bất ngờ ném mạnh một cái về phía Hàn Lập, sau đó hét lớn: "Tiếp lấy!" Đây chính là kế gắp lửa bỏ tay người. Hàn Lập bắt lấy hộp ngọc, ánh mắt sắc lạnh, không chút do dự thu vào túi trữ vật. Hắn chấp nhận cuộc chơi. Chứng kiến một màn này, Vương Thiên Cổ lập tức ra lệnh: "Thiền Nhi, hai người các ngươi hiệp trợ Vưu đạo hữu một chút, đừng để tên tiểu tử họ Hàn chạy thoát." Tu sĩ họ Vưu cười hắc hắc bước ra chặn đường, thanh âm lão phấn khích vang lên: "Nói hay lắm, tên họ Hàn này cứ giao cho ta." Lời vừa dứt, lão tế ra một chiếc ngọc như ý, triệu hồi một con bạch hổ khổng lồ lao tới. Ở phía đối diện, Hàn Lập thở dài một tiếng, bất ngờ ném ra một ngọn núi nhỏ màu đen, hóa to 7-8 trượng, chắn ngang tầm nhìn, chia cắt hắn và tu sĩ họ Vưu. Trong khi bạch hổ của đối phương đang phun cột sáng đánh vào ngọn núi, sau lưng Hàn Lập đã hiện ra phong lôi xí. Trong tiếng sấm nổ vang trời, Hàn Lập biến mất tại chỗ và hiện ra ngay sát bên cạnh màn hào quang hộ thể của tu sĩ họ Vưu. Tên họ Vưu kinh hãi giơ hồ lô xanh bắn ra điện hồ ngăn cản.
Nhưng Hàn Lập không hề tránh né, hắn lạnh lùng há miệng, phun ra cản lam băng diễm, sợi tơ lửa xuyên thủng màn hào quang bảo vệ dễ dàng như xuyên qua giấy, đánh thẳng vào cổ đối phương. Bụp một tiếng nhỏ, lam băng lan tràn với tốc độ kinh hoàng, trong nháy mắt, cả người tu sĩ họ Vưu hóa thành một pho tượng băng trong suốt, đột tử tại chỗ mà không kịp chăn chối. Điện hồ từ hồ lô của hắn bắn tới liền bị điện võng màu vàng quanh người Hàn Lập hấp thu sạch sẽ. Hàn Lập tiện tay đoạt luôn hồ lô pháp bảo của đối phương. Toàn bộ quá trình từ lúc Hàn Lập động thủ đến khi diệt sát một tu sĩ Nguyên Anh chỉ diễn ra trong cái chớp mắt. Thấy thế, Phương Thiền sợ đến mất mật, vội vàng kêu Yến Như Yên lùi lại, sau đó quát lên. Đồng loạt làm phép, dùng huyết linh đại pháp vây khốn hắn. Nói rồi, cả hai trốn tiềm vào trong làn sương mù dày đặc. Nam Lũng Hầu thấy Hàn Lập thần thông quảng đại, liền mừng rỡ nói: chỉ cần đạo hữu đồng ý liên thủ, ta tình nguyện chia thêm cho đạo hữu một hộp ngọc nữa. Hàn Lập cười lạnh, hắn biết rõ đối phương chỉ muốn lợi dụng mình, mục đích diệt sát nhanh gọn tu sĩ họ Vưu là để răn đe, khiến đám người Vương Thiên Cổ phải kiêng kỵ, không dám tùy tiện truy kích. Lợi dụng sự chân chừ của đám lão quái, hai cánh sau lưng Hàn Lập vỗ mạnh, trong tiếng sấm rền vang, thân hình hắn hóa thành một đạo thanh quang bắn vọt ra ngoài. Lão giả họ Vân hét lên: không hay, hắn muốn chạy, cản hắn lại, không thể để hắn mang hộp ngọc đi. Tuy nhiên, chứng kiến thảm trạng của tu sĩ họ Vưu, đám Vương Thiên Cổ, lão phụ nhân và hán tử mặt đen đều kiêng kỵ làm ngơ, không ai dám ra tay ngăn cản sát thần này. Bọn họ thà để mất một hộp ngọc còn hơn phải đối đầu với một kẻ sở hữu cản năm băng diễm và độ thuật quỷ khốc thần sầu. Cứ thế cả đám đành trơ mắt nhìn Hàn Lập mang theo trọng bảo nghênh ngang rời đi. Đến đây thì cũng hết tập 175 phàm nhân tu tiên. Liệu rằng Nam Lũng Hầu có bị đoạt mất bảo vật hay không? Hàn Lập sẽ gặp phải chướng ngại gì sau khi chạy thoát? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.